Với những thế mạnh đó của BIDV thì theo anh tiềm năng của mã này trong thời gian tới sẽ như thế nào ạ? Về phần tích cực mà nói thì là họ sẽ sẽ có cơ hội để phát triển nhiều hơn, bởi vì thứ nhất là họ đã xử lý xong những cái vấn đề tồn đọng trước đấy, và thứ hai là họ chuẩn bị được tăng vốn nữa thì cũng sẽ là một cái nền tảng để cho họ tăng trưởng quy mô hoạt động. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể thấy là cái tốc độ tăng trưởng của BIV trong những năm vừa qua không phải là ở mức cao nhất so với ngành. Chào đón quý vị đang quay trở lại với chương trình Chứng khoán không ngán. Và như thường lệ, vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta đó chính là anh Việt Anh, chuyên gia phân tích các mã chứng khoán của ngành tài chính ngân hàng. Không biết hôm nay anh Việt Anh sẽ đem đến mã nào đây ạ? Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng thảo luận về BIDV, ngân hàng đầu tư và phát triển Việt Nam. Vâng, như thường lệ thì bây giờ xin mời anh Việt Anh sẽ cùng chia sẻ đến quý vị khán giả điểm lại một vài thông tin về quá trình hình thành và chặng đường phát triển của BIDV ạ. Thì chúng ta có thể thấy là BIDV thì được thành lập vào năm 1957, tức là hơn 60 năm trước, được thành lập với tên gọi là Ngân hàng Kiến thiết Việt Nam, trực thuộc Bộ Tài chính. Đến năm 90 thì họ chuyển sang hoạt động theo cái mô hình ngân hàng thương mại cổ phần. Và đến năm 94 thì họ đổi tên thành cái tên hiện nay của chúng ta là BIDV, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam. Đến năm 2012 thì họ chuyển sang hình thức là thương mại cổ phần, và 2014 thì họ chính thức được niêm yết trên Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh. Thì BIDV là một trong 10 ngân hàng thương mại cổ phần được ngân hàng nhà nước chọn thí điểm cái Basel II. Thì năm 2019 là một cái dấu mốc khi mà họ được ngân hàng nhà nước công nhận đã hoàn thành sớm cái Basel II trước cái thời hạn của thông tư 41. Và năm 2019 cũng là một cái năm bước ngoặt khi mà họ đã công bố là họ đã có một cái đối tác chiến lược Hàn Quốc, đó là ngân hàng KB Hana. Thì cổ đông chiến lược này đã vào mua và sở hữu 15% vốn điều lệ của BIDV, khoảng 600 triệu cổ phiếu, tương đương với hơn 20.000 tỷ, tức là khoảng gần 1 tỷ đô. Thì sau cái thương vụ này thì vốn điều lệ của BIDV đã tăng vọt lên từ 34.000 tỷ lên đến mức trên 40.000 tỷ, và là top, trở thành 5 công ty lớn ở trên thị trường chứng khoán mà có cái quy mô vốn điều lệ trên 40.000 tỷ. Như tôi có nói ở đoạn đầu ấy, thì BIDV hiện tại, tức là trong các ngân hàng thương mại cổ phần niêm yết trên sàn, thì BIDV hiện tại đang là ngân hàng có tổng tài sản cao nhất. Con số cho đến hiện nay là đã lên đến trên 1,5 triệu tỷ đồng, là lớn nhất Việt Nam. Hơn 60 năm hình thành và phát triển. Vậy thì với quá trình hình thành phát triển dài như thế này thì chắc chắn là ngân hàng này cũng sẽ có một chiến lược phát triển có sự đặc biệt và nhiều điểm đáng chú ý so với các ngân hàng khác, đúng không anh? Vâng, thì chắc là chúng ta sẽ cũng nói qua về cái chiến lược phát triển của BIDV trong giai đoạn tương lai. Thì trước hết chúng ta sẽ điểm lại giai đoạn vừa qua đã. Thì chúng ta cũng biết là trong cái giai đoạn 2016-2020 thì BIDV là thực hiện cái đề án là tái cơ cấu mà do ngân hàng nhà nước chỉ đạo, thì họ đã rất là quyết liệt trong cái việc xử lý nợ xấu và trích lập dự phòng cho các dư nợ, thì bao gồm cả dư nợ thông thường lẫn những cái dư nợ mà VAMC. Thì trong năm ngoái là họ đã trích lập hơn 9.300 tỷ cho trái phiếu VAMC và tất toán sớm hơn 1 năm so với quy định, thì đẩy cái mức nợ xấu của họ về cái mức mà kiểm soát tốt. Tức là cái cơ cấu dư nợ của họ càng ngày càng tốt hơn, tức là di chuyển tích cực theo cái hướng là gia tăng cái tỷ trọng cái khung phân khúc khách hàng bán lẻ và SME. Trước đây thì cái dư nợ của họ tập trung rất là nhiều vào những một số khách hàng doanh nghiệp lớn, các cái tổng công ty lớn, thì có thể là rủi ro nó bị tập trung tại một vài khách hàng, tại những nhóm khách hàng lớn. Thì hiện tại họ đã đa dạng hóa cái danh mục khách hàng của họ và nâng cao cái chất lượng tài sản của họ hơn. Trong năm 2020 vừa qua ấy, thì họ đã đẩy mạnh rất là mạnh cái hoạt động của ngân hàng bán lẻ, đã khẳng định được vị trí của họ trên thị trường. Thì là lần đầu tiên trong năm vừa rồi là cái dư nợ tín dụng bán lẻ của họ đã chiếm cái tỷ trọng lớn nhất trong các phân khúc, chiếm 35,7% tổng dư nợ tín dụng và đã tăng trưởng 13% so với năm trước. Số lượng khách hàng cá nhân của họ đã được khoảng trên 11 triệu khách hàng, tăng 14% và chiếm đến tận, tính ra là với 11 triệu khách hàng, tức là chiếm đến 12% dân số Việt Nam là khách hàng của BIDV. Với nhóm khách hàng thứ hai là nhóm khách hàng SME, thì họ cũng đang duy trì cái đà tăng trưởng rất là tốt theo đúng cái định hướng của chính phủ là tập trung. Thì cái dư nợ SME của họ trong năm vừa rồi tăng trưởng 16% và chiếm cái nhóm khá lớn là 27% tổng dư nợ tín dụng của họ, với lượng khách hàng SME gần 310.000 khách hàng, chiếm khoảng 40%
cái lượng doanh nghiệp SME trên cả nước. Và họ cũng bắt đầu từ cách đây 2 năm, năm 2019 thì bắt đầu thành lập cái trung tâm ngân hàng số hóa và trung tâm sáng tạo của BIDV để muốn phát triển đẩy cái mảng số hóa và thử nghiệm những cái mô hình kinh doanh mới để chuyển đổi số mạnh mẽ và táo bạo hơn. Thì cái phương châm của họ, cái này là thể hiện lên trên cả phương châm của họ cơ. Tức là trong mấy năm trước thì phương châm hoạt động của họ sẽ luôn luôn bao gồm cái tính an toàn và chất lượng tài sản. Thì năm nay thì phương châm của họ là kỷ cương, chất lượng và chuyển đổi số. Vậy còn về các cổ đông chiến lược của BIDV thì sao thưa anh? Vâng, vậy thì chúng ta sẽ cùng nhìn vào cái cơ cấu cổ đông của BIDV. Chúng ta có thể thấy là hiện tại thì cái tỷ lệ sở hữu cao nhất của BIDV là ngân hàng nhà nước chiếm 80% và 15% là của đối tác chiến lược là KDB Hana, và 4% là các nhà đầu tư khác. Thì tại cái đại hội đồng cổ đông thường niên năm nay, năm 2021 này, thì họ cũng đã đưa ra cái kế hoạch là muốn tăng vốn điều lệ tiếp, tăng 8.000 tỷ nữa lên đến 48.500 tỷ đồng, tức là tiếp tục tăng mạnh nữa, và mức này tương đương với khoảng 20% cái mức vốn của họ. Vâng, qua những gì anh Việt Anh vừa chia sẻ thì có thể thấy là cái tệp khách hàng của BIDV cũng khá là rộng đúng không ạ? Vậy còn không biết là các mảng kinh doanh và nguồn thu của BIDV thì sao thưa anh? Vâng, thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục phân tích đến cái cấu phần về kết quả hoạt động và tài chính của BIDV trong những năm qua. Như ở bảng thông tin mà chúng ta có thể thấy tóm tắt ở đây, thì trong giai đoạn từ 2016 đến 2020 thì BIDV đã tăng trưởng đều đặn về quy mô tổng tài sản này, quy mô tiền gửi khách hàng và dư nợ trung bình khoảng 14% một năm, và đã tăng từ cái mức khoảng 700.000 cả tiền gửi lẫn dư nợ là tầm 720.000 tỷ, đã tăng lên đến cái mức là 1,2 triệu tỷ trong năm 2020, và hiện tại đâu đó nó rơi vào khoảng tầm gần 1,3 triệu tỷ. Trên cái tổng tài sản của họ là cũng tầm 1,5 1,6 triệu tỷ, tức là cái quy mô tài sản của họ đang tăng trưởng ở mức độ lên một cái quy mô rất là cao. Về mặt thu nhập, chúng ta có thể thấy là thu nhập hoạt động của BIDV đã tăng từ 30.000 tỷ vào năm 2016 lên đến 48.000 tỷ năm 2019 và 50.000 tỷ trong năm ngoái 2020. Thì trong cái cấu phần đấy chúng ta thấy là cái cấu phần mà thu nhập về phí của họ ấy cũng đã vào tăng trưởng khá là tốt. Khi chúng ta xét về lợi nhuận, có thể thấy là lợi nhuận của BIDV vào tầm năm 2016 là tầm 7.700 tỷ, thì cũng chỉ tăng trưởng ở mức khá là đều thôi. Đến năm 2019, 2020 ở tầm 10.000 tỷ. Bởi vì như tôi có chia sẻ ở đoạn trước ấy, đấy là cái giai đoạn mà BIDV họ tập trung vào cái việc mà xử lý nợ xấu, thành ra là họ trích lập rất là mạnh mẽ trong giai đoạn đấy, thành ra là cái lợi nhuận của họ tuy là vẫn tăng trưởng đều đặn nhưng mà nó sẽ ở cái mức ổn định ở mức tầm 4%, tức là thấp hơn so với cái tốc độ tăng trưởng của doanh thu hoạt động. Chúng ta có thể thấy là lợi nhuận trước thuế năm 2020 của họ thì đạt 9.000 tỷ, là giảm khoảng 16% so với năm 2019. Chủ trương của ngân hàng nhà nước là khuyến khích các ngân hàng thương mại cổ phần hỗ trợ cho các doanh nghiệp gặp khó khăn và khách hàng. Thành ra trong năm vừa qua thì họ đã giảm 6.400 tỷ cái phần thu nhập của họ, cái thu nhập lãi của họ để hỗ trợ khách hàng. Và kể cả trong 9 tháng đầu năm nay thôi thì BIDV cũng đã giảm số tiền lãi tương đương với 5.200 tỷ đồng để hỗ trợ cho khách hàng. Do đó nó cũng làm cho cái tốc độ tăng trưởng thu nhập của họ cũng bị giảm đi một chút. Về cấu phần chúng ta có thể thấy là rất là ổn định. Ở đây là cái thu nhập lãi thuần của họ thì chiếm khoảng 70%, và 30% thì đến từ mảng thu nhập dịch vụ, bao gồm thu nhập dịch vụ là 15% và thu nhập khác là cũng 15% nữa, khá là ổn định so với các ngân hàng thương mại cổ phần khác thuộc nhóm quốc doanh. Vâng, đó là những thông tin về doanh thu và lợi nhuận của BIDV. Còn bây giờ thì chắc hẳn là nhiều quý vị khán giả đang rất quan tâm đến mức độ hiệu quả trong hoạt động kinh doanh của ngân hàng này như thế nào thưa anh? Vâng, thế chúng ta sẽ cùng điểm qua một số chỉ số về hiệu quả hoạt động của BIDV. Thì đầu tiên là chúng ta có thể thấy là tỷ lệ CASA. Thì tỷ lệ CASA của BIDV khá là ổn định trong những giai đoạn qua ở mức 17-18%. Thứ hai là NIM. Thì chúng ta thấy là NIM của BIDV thì ở quanh cái ngưỡng là 2.4 cho đến 2.5%. Thì cái tầm năm 2017-2018 thì NIM của họ có cải thiện. Như trong năm ngoái thì NIM của họ lại giảm xuống cái mức là 2.44%. Về mặt chi phí hoạt động thì cũng như tôi đã chia sẻ trong rất là nhiều chương trình ấy, thì là các ngân hàng đang đi theo cái hướng là giảm dần chi phí hoạt động. Thì chi phí hoạt động của BIDV thì trong cái giai đoạn 3 năm qua thì họ duy trì được ở cái mức là 35%, tức là cũng mức khá là ổn. Và trong nửa đầu năm nay thì cái mức đây là xuống cái mức khá là thấp
là xuống 25% thì tôi thấy khá là tốt. Và cái cuối cùng là cái chi phí liên quan đến chất lượng tài sản, chi phí dự phòng. Thì chúng ta thấy là trong suốt 4 năm liên tiếp thì cái lượng chi phí dự phòng của BIDV khá cao, nó chiếm khoảng tầm 38 cho đến 40% cái tổng cái thu nhập hoạt động của họ. Bởi vì một phần là họ phải xử lý hết những cái phần mà tồn đọng của nợ xấu trong quá khứ. Và thứ hai thì chứ 2 năm trở lại đây, tức là năm 2020 và năm 2021 thì tuy là họ đã xử lý xong hết cái dư nợ của VBMC rồi, thì chúng ta thấy chúng ta lại gặp cái trường hợp là Covid xảy ra và họ cũng lại cần phải tăng cái bộ đệm dự phòng nợ xấu lên để đẩy cho cái chất lượng tài sản của họ tốt lên một chút. Vâng, đó là về các cái chỉ số đáng quan tâm. Vậy còn về chất lượng tài sản thì sao thưa anh? Vâng, thì chúng ta đang nói đến chất lượng tài sản và tỷ lệ nợ xấu thì chắc chúng ta sẽ cùng đi sâu hơn vào đây. Thì mọi người có thể nhìn thấy trong bảng ở đây, mức độ dự phòng nợ xấu của BIDV trong giai đoạn 2016 đến 2019 thì nó rơi vào khoảng tầm từ 10 cho đến 12.000 tỷ. Thế nhưng mà trong năm 2020 vừa rồi đã tăng rất là mạnh lên 19.000 tỷ và đến bán niên năm nay đã tăng lên tận 28.000 tỷ. Tức là tôi có thể nói là tăng gấp đôi so với năm 2019 và mức trích lập của họ phải trích lên rất là nhiều. Thì nếu mà đem xét về tỷ lệ nợ xấu ấy thì tôi hãy so là tỷ lệ nợ xấu theo nhóm từ nhóm 3 đến nhóm 5 chẳng hạn, thì vào cái giai đoạn cuối năm ngoái nó ở tầm gần 1,8%, thì hiện tại đã giảm nhẹ về cái mức là 1,63%, tức là có một chút cải thiện. Còn nếu mà chúng ta mở rộng ra hơn, chúng ta bao gồm cả cái nhóm mà nợ nhóm 2 vào, thì có thấy là hiện là cái tỷ lệ nợ xấu của họ đang ở mức là 2,7%. Đấy. Thì cụ thể trong nửa đầu năm nay chúng ta thấy là cái lượng dư nợ và được tái cơ cấu theo cái thông tư 01 và thông tư 03 là khoảng 13.000 tỷ, tương đương với 1% tổng dư nợ của họ. Và tỷ lệ xóa nợ của họ trong cái nửa đầu năm nay cũng khá là cao, khoảng 6,6 ngàn tỷ và tăng 50% so với cùng kỳ năm ngoái. Chi phí trích lập dự phòng tổng của năm nay là lên đến khoảng 15.000 tỷ. Chúng ta thấy là cái lượng dự phòng nợ xấu của họ đang là tầm 28.000 tỷ. Và do cái tốc độ mà họ xử lý nợ xấu cũng rất là quyết liệt như thế, thì chúng ta thấy là cái tỷ lệ nợ xấu thuộc nhóm 3 đến nhóm 5 của họ thì vẫn đang cái số lượng tuyệt đối ấy, thì vẫn đang ở mức khoảng tầm 20.000 tỷ. Và nếu mà tính cái nhóm 2 đến nhóm 5 thì vẫn đang duy trì ở cái mức 35.000 tỷ. Vâng, với quan điểm của cá nhân tôi thì những cái chỉ số vừa rồi như anh Việt Anh nói thì có dấu hiệu cũng khá là tích cực đúng không ạ? Nhưng mà có lẽ để khách quan hơn thì chúng ta nên đặt trong một cái sự so sánh với các ngân hàng khác nữa. Và xin mời anh Việt Anh sẽ chia sẻ thông tin này. Vâng, thế thì chúng ta sẽ cùng thử đem so sánh hệ số của BIDV với các ngân hàng khác ở trong bán niên 2021 này. Thì chúng ta thấy là về NIM mà nói, như vừa nãy chúng ta có nói thì có vài lý do khiến cho NIM của họ ở cái mức thấp hơn so với trung bình ngày. Một phần là do họ hỗ trợ để giảm chi phí lãi vay cho những khách hàng bị gặp khó khăn. Cái thứ hai là do BIDV là một trong những ngân hàng mà có cái tỷ lệ CASA không được cao so với ngân hàng khác, bởi vì base của khách hàng của họ bao gồm khá là nhiều khách hàng tổ chức lớn, thành ra là khiến cho cái lượng CASA của họ không thể cao được như các ngân hàng khác mà hướng mạnh đến những cái nhóm khách hàng bán lẻ. Đó cũng làm cho cái NIM của họ cũng thấp hơn một chút, bởi vì tỷ lệ CASA cao nó sẽ luôn đi kèm với cái việc là chi phí vốn nó rẻ hơn. Đấy. Cái thứ hai là chúng ta muốn đánh giá về cái tỷ lệ chất lượng tài sản ở đây thì hiện tại là mức 140%. Thế còn tỷ lệ trên nhóm từ nhóm 2 nhóm 5 thì tỷ lệ dự phòng nó tăng lên khá là nhiều, từ 54% lên đến gần 80%, do họ rất là mạnh tay trích lập dự phòng trong cái nửa đầu năm nay. Với những thế mạnh đó của BIDV thì theo anh tiềm năng của mã này trong thời gian tới sẽ như thế nào ạ? Vâng, thì để tóm tắt lại thì chúng ta cùng điểm lại một số cái điểm nhấn của BIDV. Thì thứ nhất là họ đã hoàn thành cái giai đoạn mà xử lý nợ xấu trong cái giai đoạn 5 năm trước. Thứ hai là họ là một ngân hàng mà đang có một quy mô tài sản ở mức là lớn nhất trên toàn hệ thống. Và thứ ba là họ đã chuẩn bị được tăng vốn điều lệ nữa. Thì tôi nghĩ là trong cái giai đoạn tiếp theo, về phần tích cực mà nói thì là họ sẽ có cơ hội để phát triển nhiều hơn, bởi vì thứ nhất là họ đã xử lý xong những cái vấn đề tồn đọng trước đấy, và thứ hai là họ chuẩn bị được tăng vốn nữa thì cũng sẽ là một cái nền tảng để cho họ tăng trưởng quy mô hoạt động. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể thấy là cái tốc độ tăng trưởng của BIDV trong những năm vừa qua không phải là ở mức cao nhất so với ngày, và đồng thời là cái với lượng dư nợ lớn của họ như thế thì chúng ta cũng cần phải đánh giá xem là cái việc mà 2021 này kết thúc và 2022
nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái tập khách hàng của họ, chất lượng tài sản của họ có bị ảnh hưởng gì nhiều không. Thì quan điểm của tôi cũng là khá là trung lập. Vâng, cảm ơn anh Việt Anh với những thông tin về mã BIDV ngày hôm nay. Và quý vị thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã đến lúc phải khép lại rồi. Quý vị hãy đừng ngần ngại để lại cho chúng tôi những bình luận dự báo về tiềm năng của mã BIDV hoặc là những mã tiềm năng khác trong rổ VN30. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.